This morning I want to tell you a story. Sáng nay tôi muốn thuật lại quý vị một câu chuyện. The story this morning is about a man named Matthew. Đây một câu chuyện có một người tên là Matthew. This is how it goes. Đây là câu chuyện. As Jesus went on from there, he saw a man named Matthew sitting at a toll booth. And he said to him, "Follow me." And so he got up and followed him. Trong Matthew đoạn 9 nói rằng Đức Chúa Giêsu đã đi khỏi nơi đó rồi. Thấy một người tên là Matthew đương ngồi tại sở thu thuế và phán cho người rằng hãy theo ta. Người liền đứng dậy mà theo mẹ. That's it. That is the story. Đó là câu chuyện có thế thôi. It's a sentence which is one sentence, or a story which is one sentence long, but there is so much packed into that one sentence. Mặc dù đây là một câu chuyện chỉ tóm gọn vào trong một câu ngắn ngủi thôi, nhưng mà trong câu này đã mang rất nhiều ý nghĩa. And my hope is that this morning, as we dive into the story of Matthew, that you would be asking yourself this question. Khi chúng ta nghiên cứu câu chuyện này buổi sáng hôm nay, và khi chúng ta chăm chú vào câu chuyện thì xin chúng ta tự hỏi chính mình rằng câu chuyện của đời tôi như thế nào? What is my story? Câu chuyện của cuộc đời tôi là gì? If there was one sentence to sum up my life, what would that one sentence be? Và câu chuyện của đời tôi chỉ có một câu ngắn ngủi duy nhất. Và câu đó có nghĩa gì? So as we go on, continue to ask yourself, what is my story? Chúng ta tiếp tục câu chuyện thì chúng ta cũng nên tự hỏi chính mình câu chuyện của đời tôi là gì? Let's dive back into the story of Matthew. Và xin chúng ta trở lại cái câu chuyện ở trong Kinh Thánh. It begins like this. Và đó là câu chuyện bắt đầu như thế này. As Jesus went on from there. Và khi Đức Chúa Giêsu đã đi khỏi nơi đó rồi. Okay, so let's first talk about the setting of the story. Và trước hết thì xin chúng ta suy nghĩ đến cái việc bắt đầu câu chuyện. Where is Jesus coming from and where is he headed? Chúa Giêsu đã đến từ đâu và Ngài sẽ đi tới đâu? At this part of the book of Matthew, Jesus has recently crossed over the sea. Và trong cái câu chuyện đã được ghi ở trong sách Matthew này thì trước đó Chúa Giêsu đã đi ngang qua biển. And he has entered into the region of Galilee. Và khi đã đi ngang qua biển rồi thì Ngài vào ở trong vùng gọi là tên là Galilee. And in this region, he's been visiting many towns. Và khi Chúa Giêsu vào trong vùng này thì Chúa đã thăm viếng rất nhiều thành phố. He's been performing miracles and preaching in the synagogues and in the public square. Và Chúa đã dạy dỗ và làm những phép lạ từ thành này đến thành kia, từ ở trong nhà hội hoặc nơi công cộng. And one of those towns is called Capernaum, where the story takes place. Và một trong những thành phố mà trong việc Chúa Giêsu thăm viếng đó có thành phố gọi là Capernaum. Now Capernaum was a Jewish city under the oppressive rule of the Roman Empire. Thành phố Capernaum lúc đó là một thành phố của những người Do Thái và thành phố này đã đặt với sự cai trị hà khắc của đế quốc La Mã. Because the Jewish population was so numerous at this time. Bởi vì thành phố Capernaum này có rất nhiều người Do Thái ở đó. The Roman Emperor established a Jewish man to reign as king in that region. Và đế quốc La Mã đã đặt một con người Do Thái làm vua của cái vùng đó. His name was Herod Antipas, son of Herod the Great. Vị vua mà đế quốc La Mã đặt làm vua của cái vùng Capernaum đó thì tên là Herod Antipas, con của Herod tại đây. Now to help you understand,
Herod the Great was the man who tried to kill Jesus when he was young. Để giúp cho quý vị hiểu thì tôi nhắc lại là Hê-rốt đại đế là vị vua ra lệnh giết tất cả những con trẻ dưới 2 tuổi. He was the one who ordered that all the little boys under the age of 2 be ruthlessly murdered. Chính vua Hê-rốt đại đế là người đã ra lệnh giết tất cả những con trai 2 tuổi trở xuống trong thời của Giêsu. Now his son, Herod Antipas, had inherited the throne. Và bây giờ thì Hê-rốt Antipa là con của Hê-rốt đại đế đó thay thế ngôi vua cai trị cuộc đó. And so Herod's job was to rule over the Jewish people. Và công việc của vua Hê-rốt Antipa là cai trị vùng đó thay mặt cho chính quyền đế quốc La Mã. And to keep them submissive to the Roman Empire. Và giữ gìn dân sự Israel phục tòng đế quốc La Mã ở đó. And in return, he was given many riches and power. Và để đáp lại cái sự phục vụ của họ của người đó cho đế quốc La Mã thì họ được có nhiều tiền và có quyền lực. Now just imagine that for a second. Bây giờ xin chúng ta suy nghĩ và tưởng tượng ra một chút xíu. Herod was a Jew. Herod was a Jew. Vua Hê-rốt là một người Do Thái. And he had betrayed his own people. Và Hê-rốt đã phản bội chính dân tộc của họ. In order to get rich and help the Romans continue to oppress them. Để trở nên là một người có quyền lực và một người giàu có thì vua Hê-rốt đó đã áp bức dân chúng thay mặt cho đế quốc. If you and I lived in this time period, we would have hated Herod. Và nếu quý vị và tôi đã sống trong cái thời đại đó thì quý vị và tôi cũng sẽ ghét vua Hê-rốt này. And so this is the city where the story of Matthew takes place. Và đây là một cái thành phố mà câu chuyện của Ma-thi-ơ đã xảy ra. A Jewish city with an evil king under the oppression of the Roman government. Một cái thành phố dưới quyền cai trị của một vị vua xấu và dưới sự áp bức của đế quốc La Mã. Now let's continue along in the story. Xin chúng ta tiếp tục câu chuyện. As Jesus went on from there, he saw a man named Matthew sitting at a toll booth. Và khi Đức Chúa Giêsu đi đến địa phương đó thì Chúa thấy một người tên là Ma-thi-ơ đang ngồi ở trong sở thu thuế. Now we must ask ourselves, who is Matthew? Và xin chúng ta tự hỏi rằng Ma-thi-ơ là ai? Matthew was a tax collector. Và Ma-thi-ơ là một người thu thuế. And you don't have to be a Bible scholar to know that tax collectors were not good people. Quý vị không cần phải là một học giả kinh thánh để biết rằng cái người thu thuế là một người xấu. Maybe you even already know that tax collectors were known for being greedy. Và có thể quý vị đã từng biết rồi là những người thu thuế là những người có lòng tham lam. And for cheating people out of their money to get rich for themselves. Và họ đã lừa dối những cái dân sự của họ để mà trở thành giàu có. But there is actually more to a tax collector than just that. Và ở đây Ma-thi-ơ là tệ hại hơn là những người thu thuế bình thường. You see, in this time period, the Roman Empire ruled most of the known world. Và như quý vị đã biết, trong cái thời của Chúa Giêsu thì đế quốc La Mã đã cai trị tất cả những cái vùng mà xung quanh thế giới này. And they would go from town to town, ransacking and taking everything in their sight. Và họ đã đi đến thành này, đến thành kia và cướp bóc tất cả những cái gì mà họ thấy được. They would murder men and women and even children to do so. Và họ đã giết những đàn bà, đàn ông và ngay cả con trẻ. And this is how they were able to do it. Và
Đây là cách mà họ có thể làm như vậy. They had a huge army. Và họ sở dĩ họ làm được như vậy thì họ có một cái quân lực rất hùng mạnh. But in order to have a massive army, you have to be able to pay and feed all of those soldiers. Và để cho họ có một cái quân lực hùng mạnh đó thì họ phải có tiền để trả tiền cho quân lính và nuôi dưỡng quân lính. And this is where tax collectors come in. Đây là cái dịp mà những người thu thuế đó dự phần vào. Whenever the Roman soldiers came in and ransacked a town, Và khi ngay lúc nào quân lực của cái người La Mã tiến vào một cái thành phố nào để cướp bóc cái thành phố đó, they would establish a tax collector. thì họ lập tức lập một cái người thu thuế cho họ. And the tax collector's job was to charge the people outrageously high taxes. Và cái công việc của cái người thu thuế này là thu thuế rất là quá lố, một cách rất là quá lố đối với dân sự ở trong thành phố đó. And then to send that money to the Roman government. Và họ gửi những số tiền thu được đó về cho đế quốc La Mã. And the way they were paid was by commission. Và cách mà họ được trả tiền công đó là họ được hưởng hoa hồng. So whatever extra money that the tax collectors charged, Và bất cứ cái điều gì mà họ có thể thu thuế được của người dân quá cái mức mà bình thường thì họ sẽ được hưởng. they would keep for themselves. Và họ được hưởng trọn vẹn số tiền đó. And there were no rules on how much they could charge. Và không có luật lệ nào quy định cái số tiền thuế mà dân chúng phải đóng bao nhiêu. Here's the point. Đây là cái điểm mà tôi muốn nhấn mạnh. Tax collectors were not just greedy cheaters. Những cái người thu thuế chẳng những là họ là những người tham lam hay là lừa dối. They were traitors to their own people. Mà họ còn là cái người phản bội lại cái dân tộc của họ. They were just like Herod. Họ giống như là Herod. And they were helping the Roman government at the expense of their own people. Và họ giúp cho chính quyền của đế quốc La Mã qua cái sự chi phí của dân sự Israel. And they did all this just to get rich for themselves. Và tất cả những cái điều đó đã làm cho họ trở thành giàu có. Again, if you and I knew a tax collector today, we would absolutely despise them. Và nếu quý vị và tôi biết một cái người thu thuế ngày hôm nay thì chắc chắn chúng ta sẽ khinh bỉ những người đó. Matthew was not just a greedy guy. Ông Matthew không những là một cái người có lòng tham lam. He was a thief and a traitor. Ông còn là cái người lừa dối và một cái người phản bội nữa. He was a wicked, wicked man. Và ông là một cái người rất là xấu xa lắm. But the story says that Jesus saw him. Nhưng câu chuyện đã kể rằng Chúa Giêsu đã thấy ông. And this isn't the first time that Jesus saw Matthew. Đây không phải là lần đầu tiên mà Đức Chúa Giêsu đã gặp ông Matthew. Jesus had been in Capernaum for quite some time, performing miracles and teaching the people. Và Chúa Giêsu đã từng qua lại trong vùng này, đã từng dạy dỗ và đã từng làm những phép lạ ở trong vùng này. And the places where Jesus taught would have been close by to where Matthew set up his tax booth. Nhưng mà những cái nơi mà Chúa Giêsu thường lui tới để giảng dạy đó là những cái nơi đó gần nơi thu thuế của ông Matthew. Matthew would have known Jesus' teachings. Và ông Matthew cũng không lấy làm lạ gì với cái sự dạy dỗ của Chúa Giêsu. And Jesus would have known Matthew's dealings. Và Chúa Giêsu cũng rất biết rõ ông Matthew làm gì. But unlike many of us, nhưng mà không giống như mỗi người chúng ta, who would have just walked by and dismissed Matthew, những cái người đi qua gặp Matthew thì họ bỏ qua. Unlike many of us,
cũng không giống như mỗi người chúng ta ở đây. who would have thought to ourselves, oh, Matthew, he's far too wicked to change. Và những người chúng ta thường thường có cái ý nghĩ rằng Matthew ông là cái người xấu quá, thì ông xấu quá cho đến nỗi không thể nào thay đổi ông được. He's way too deep in sin to actually get saved. Và ông là một người có thể nói là lún sâu vô tội lỗi mà khó có thể được cứu. No, Jesus sees him. Nhưng mà Chúa Giêsu đã gặp ông. And he doesn't just see his physical appearance and that he's a tax collector. Chúa Giêsu không những chỉ gặp ông một cái thể diện của một người thâu thuế. He sees down into the very core of Matthew's heart. Và Chúa Giêsu đã gặp ông tận đáy sâu trong lòng của ông Matthew. He sees all of his past mistakes and current struggles. Chúa Giêsu đã thấy tất cả những cái lỗi lầm quá khứ của Matthew. He sees all of his fears and his joys and his pain. Và Chúa Giêsu đã thấy tất cả những sự sợ hãi, những vui mừng hay là những nỗi đau đớn của ông. And he sees all of his questions, his doubts, and even his desires. Và Chúa Giêsu cũng đã thấy tất cả những cái nghi ngờ, những cái thắc mắc hay là những cái ước mong của ông. He sees all of Matthew. Và Chúa Giêsu đã thấy tất cả những gì trong Matthew. Even the things that he hates about himself. Và ngay cả những cái điều mà chính Matthew đã ghét chính mình. And instead of dismissing him as a lost cause, và thay vì bỏ qua cho Matthew bị chìm đắm trong tội lỗi, he looks Matthew right in the eyes and says, "Follow me." và Chúa Giêsu đã đến với Matthew, nhìn thẳng vào mắt của Matthew và nói rằng hãy theo ta. Okay, so let me ask you. Tôi xin hỏi quý vị một câu. Do you feel like Matthew sometimes? Quý vị có cảm nhận được rằng mình giống như Peter, Matthew không? Do you feel like you are so sinful that God has given up on you? Quý vị có nghĩ rằng mình tội lỗi nhiều quá cho nên Chúa có thể bỏ qua mình không? Like you have made the same mistake so many times that he's run out of forgiveness? Và đôi khi chúng ta nghĩ rằng chúng ta phạm một tội lỗi, phạm nhiều lần như vậy mà cho đến nỗi Chúa không còn có thể tha thứ chúng ta được nữa. Like you are so small and so insignificant that he has no time for you? Và đôi khi chúng ta nghĩ rằng chúng ta là rất là nhỏ nhoi, rất là một người không có đáng quan tâm để Chúa có thể phí thì giờ để suy nghĩ đến chúng ta không? You guys, I believe that there's one reason that Matthew put his own story into the book that we are reading today. Thưa quý vị, tôi nghĩ rằng có một cái mục đích của Matthew khi ông đặt câu chuyện của ông vào trong sách Matthew này. Ông có một mục đích. It was to say this to each of us. Và ông muốn nói với chúng ta cái điều này. If Jesus saw me and didn't give up on me, nếu Chúa Giêsu đã thấy tôi và không có bỏ bê tôi, bỏ qua tôi. If Jesus had enough forgiveness for me, và nếu Chúa đã có lòng sẵn sàng tha thứ đủ cho tôi. If Jesus was willing to step into all the gunk in my life and heal me of it, và nếu Chúa Giêsu sẵn sàng bỏ qua tất cả những rác rến trong cuộc đời của tôi, then there is no one beyond his reach. Và như vậy, nếu Chúa làm như vậy đối với tôi thì không có một người nào ngoài tầm tay với của Chúa được. There is no one too sinful for Jesus to change. Không có một người nào có nhiều tội lỗi quá mà Chúa không thể tha thứ được. There is no one too small for Jesus to notice. Không có một người nào quá nhỏ nhoi để Chúa không lưu tâm. Each of you needs to hear this. Mỗi người chúng ta cần nghe điều này.
Jesus sees you. Chúa Giêsu đã thấy quý vị. And he loves you more than you could ever imagine. Và Chúa đã yêu thương quý vị nhiều hơn là quý vị suy tưởng. And he wants to step into the story of your life. Và Chúa muốn bước vào ở trong cuộc đời của quý vị. And to rewrite it for his glory and for your joy. Và Chúa sẽ viết lại cuộc đời quý vị theo sự vinh hiển của Ngài và theo lòng yêu thương của Chúa. The story ends with this. Và câu chuyện của Ma-thi-ơ chấm dứt như thế này. And Matthew got up and he followed him. Ma-thi-ơ đã đứng dậy và theo Chúa. Never to return to that old tax booth again. Và ông không bao giờ trở lại cái sở thuế ngày xưa. I imagine that there were many days when Matthew was tempted to go back to his old lifestyle. Tôi tưởng tượng rằng cũng có một ngày nào đó, cũng có một số ngày nào đó, ông Ma-thi-ơ đã có cái sự cám dỗ trở lại cuộc đời sống cũ. Many days where he missed the luxury of wealth and prosperity. Và tôi nghĩ rằng ông cũng có nhiều ngày ông luyến tiếc cái cuộc đời sống xa hoa giàu có xưa kia. But even in the midst of that, Nhưng mà ngay chính trong những cái giai đoạn đó, I imagine that every day that Matthew walked past one of those tax booths, và mỗi ngày ông có thể đi qua ngang cái chỗ mà thu thuế ngày xưa, he would have thought to himself, I am so glad that Jesus saw me that day. nhưng mà ông tự nghĩ trong lòng mình rằng tôi rất vui vẻ, rất là được phước hạnh vì tôi đã được Chúa cứu. I am so glad that I left everything behind to follow him. Tôi đã rất hạnh phúc vì tôi đã bỏ tất cả mọi sự đằng sau để theo Chúa. Because in Jesus, I found what my soul had always longed for. Và vì ở trong Chúa, linh hồn tôi nhận được tất cả mọi sự mà tôi đã mong mỏi. My story is this. Câu chuyện của tôi như thế này. I was caught in all sorts of sin and hiding from the reality of who I was. Tôi đã bị bắt phục bởi tất cả những cái điều tôi làm sai lầm hay là đối với gia đình tôi. I was hurting and broken. Và tôi đã tan vỡ ở trong tâm lòng của tôi. And I didn't want anyone else to know the truth of what was in my heart. Và tôi không muốn cho tất cả những người khác biết sự thật về cái cuộc đời của tôi. But when I was a senior in high school, tôi khi còn là học ở trung học, Jesus, for probably the 1000th time, Jesus for 1000 times, nói tên Chúa và gọi Chúa cả ngàn lần. looked at me again and said, follow me. Và Chúa đã gọi tôi như vậy và nói rằng hãy theo ta. And so I got up and I followed him. Và tôi đã đứng dậy và tôi đã theo Chúa. And it has not been easy. Và điều đó không có xảy ra cho nhiều người chúng ta. And it will continue to not be easy. Và điều đó sẽ được tiếp tục. But I have never looked back. Nhưng mà tôi không bao giờ ngó lại đằng sau cuộc đời cũ. What's your story? Câu chuyện của quý vị như thế nào? Has Jesus been knocking on the door of your heart? Khi Chúa Giêsu gõ vào cửa lòng của quý vị, Has he been calling you to leave behind the things in this world and to follow him? và Ngài đã phán với quý vị rằng hãy bỏ tất cả mọi sự của đời này đằng sau để theo Chúa. If so, what is it that holds you back? Và điều đó xảy ra như thế nào? Maybe you have chosen to follow Jesus like Matthew. Có thể quý vị đã chọn theo Chúa trong cuộc đời của quý vị. Who needs to hear your story then? Nhưng mà quý vị biết ai cần nghe câu chuyện của cuộc đời quý vị?
Matthew has used his story to share the love of Christ with all of us this morning. Matthew đã dùng câu chuyện của đời của ông để thuật lại cho mỗi người chúng ta ngày hôm nay biết câu chuyện của Ngài, của ông. The story of how he went from Matthew the tax collector to Matthew, child of God. Và đây là câu chuyện của ông, câu chuyện của một người thu thuế tội lỗi trở thành một câu chuyện của một con người, con của Đức Chúa Trời. Who do you know that needs to experience the love of Christ through hearing your story? Quý vị có biết những ai là cái người đang cần trải nghiệm sự yêu thương của Chúa qua câu chuyện của cuộc đời quý vị không? I love the way that Fanny Crosby puts it in her old hymn, Blessed Assurance. Tôi rất thích lời ca của một tác giả tên là Fanny Crosby. She writes, bà ta viết như thế này. Perfect submission, all is at rest. Bà ta viết rằng sự vâng phục trọn vẹn, tất cả sẽ được yên ổn. I and my Savior am happy and blessed. Trong đấng cứu rỗi của tôi được vui vẻ và phước hạnh. Watching and waiting, looking above. Trông chừng và mong đợi, hãy nhìn lên. Filled with His goodness and lost in His love. Được tràn đầy sự tốt đẹp của Ngài và được tan biến trong tình yêu của Ngài. This is my story. This is my song. Đây là truyện ký của tôi. Đây là bài ca của tôi. Praising my Savior all the day long. Ngợi khen Chúa của tôi không lúc nào thôi. What's your story? Như vậy thì câu chuyện của quý vị là câu chuyện gì?